Hello anh em. Hôm nay hãy cùng Maximon quay về tuổi thơ một tí với phần đầu tiên của tựa game Bloody Roar. Thì lúc nhỏ chúng ta còn gọi là đấu trường thủ nhé. Cảm thấy kỷ niệm ùa về chưa nào? Tựa game này được phát hành bởi Sony vào năm 1997 và phiên bản đầu tiên là dành cho hệ máy game thùng, sau đó mới được đưa lên PlayStation 1. Và lúc nhỏ chắc là không ai nghĩ rằng một tựa game tối kháng như vậy cũng có cốt truyện hẳn hoi đâu nhỉ. Các anh em lưu ý là thứ tự các sự kiện diễn ra trong cốt truyện của video này là do Maximon tự tìm hiểu và sắp xếp lại từ các tư liệu rời rạc của từng nhân vật. Đôi lúc có vài chi tiết mâu thuẫn nên Maximon quyết định loại bỏ để mạch truyện mạch lạc và rõ ràng hơn. Nếu có thắc mắc hãy góp ý. Mình hoan nghênh các anh em comment bên dưới. Và anh em đừng quên bật full D để xem tiếng Việt nhé. Giờ thì chúng ta bắt đầu thôi. Trong thế giới của Bloody Roar tồn tại song song hai loài sinh vật đứng đầu chuỗi thức ăn. Một loài chính là con người, sinh vật đông đảo và thông minh nhất trái đất. Loài còn lại là một số cá thể có sức mạnh và khả năng biến thân thành mãnh thú, còn được gọi là bán thú nhân Zoanthropy. Nhưng sự tồn tại của họ được rất ít người biết đến và thường bị xem là sản phẩm của trí tưởng tượng. Bên cạnh đó tồn tại một tập đoàn sinh học tên là Thailand đã lên kế hoạch biến các bán thú nhân này thành vũ khí cho quân đội bằng cách tiến hành các cuộc thí nghiệm sinh học bí mật. Tổ chức đa quốc gia này sử dụng những sáng tạo của mình như các đội quân tiên tiến trong các cuộc xâm lược quân sự toàn cầu. Và dĩ nhiên là loạn lạc xuất anh hùng. Rất nhiều phe ưa chuộng hòa bình đã đứng lên phản kháng lại tập đoàn Thailand độc tài. Trong đó có cha của Yugo, ông Yuichi Ogami, người đã mất tích sau khi đấu tranh với Thailand. Bản thân Yugo là một Zoanthropy với năng lực hóa thành ma sói. Cảm nhận được có gì đó mờ ám trong việc cha biến mất, Yugo quyết định phải khám phá cho ra tình hình của ông và âm mưu của lũ Thailand. Trước khi đột nhập vào một trong các trụ sở của Thailand, anh gặp được Gado, một đồng chí cũ đã sát cánh với cha và đồng thời là một bán thú nhân dạng sư tử. Biết rằng cậu trai trẻ cũng có cùng mục đích với mình, cả hai quyết định hợp tác và cùng nhau bước vào căn phòng chứa các mẫu vật thí nghiệm thất bại của Thailand. Không rõ là từ đâu mà Yugo biết được điều này. Có lẽ là từ những thông tin trong các cuộc thẩm tra mà anh đã moi được trước khi đến đây. Nhưng Yugo chắc chắn rằng đây chính là nơi cha anh bị giam giữ. Tuy nhiên, dù anh có tìm bao lâu đi nữa thì cũng không thấy ông Yuichi đâu. Đến lúc này, Kaido chỉ buồn bã an ủi: Yugo, ta rất tiếc. Đau buồn trong chốc lát khi phải chấp nhận rằng cha đã thật sự ra đi. Yugo nhanh chóng chuyển hóa cảm xúc đó thành quyết tâm trả thù Thailand. Anh thề với người cha quá cố: con biết cha sẽ không thể yên nghỉ nếu như bọn Thailand vẫn còn lộng hành. Với tất cả những gì con thừa kế từ cha, con sẽ dùng nó để đánh đổ chúng. Cuộc chiến vẫn chưa kết thúc đâu. Ngay sau đó, Kaido cùng Yugo tiến hành tấn công trụ sở đầu não của Thailand để giải cứu các nạn nhân xấu số đã rơi vào tay chúng. Tuy nhiên, kế hoạch không hoàn toàn thuận lợi vì họ không hề biết đến Uriko, một vũ khí bí mật của Thailand và là một siêu chiến binh. Tuy nhìn cô bé cũng ngây thơ vô hại như bao đứa trẻ khác, nhưng thật ra cô đã phải trải qua vô số các thí nghiệm tàn bạo và phải nói là có một tuổi thơ vô cùng bất hạnh. Khi chỉ mới 9 tuổi, Uriko đã bị tổ chức Thailand bắt cóc để đưa vào chương trình thí nghiệm tạo ra một siêu chiến binh đột biến như vô số nạn nhân khác. Cô bé bị tẩy não và phải chịu đựng các cơn đau cùng những thí nghiệm vô nhân đạo, cho đến ngày cô bé bộc phát ra sức mạnh phi thường. Khi chiến đấu, Uriko biến thành một thiếu nữ trưởng thành và có thể lơ lửng trên không. Những đòn đánh của cô ấn tan những tia sét, cùng với đôi chân tuy không cơ bắp như Chun-Li nhưng cũng khá thon và dài, khiến các cú đá của cô làm cho bất cứ đối thủ nào cũng ngán ngẩm. Tuy nhiên, những đặc điểm đó không phải là thứ khiến cho cô được gọi là vũ khí nguy hiểm nhất mà Thailand từng tạo ra, mà chính là vì sức mạnh Zoanthropy của Chimera mà cô sở hữu. Tuy mang tên của một con quái vật khá nổi tiếng trong thần thoại Hy Lạp, với đầu của sư tử và liên dương cùng cái đuôi là một con rắn, nhưng hình dạng thú hóa của Uriko thì nhìn không khác gì phải ban lỗi của mấy con quỷ trong Diablo. Bỏ qua vụ ngoại hình thì dĩ nhiên Yugo không thể nào đủ sức đối mặt với một đối thủ đáng gờm như Chimera. May mà anh có sự giúp đỡ từ cô thợ trắng Alice và bà Mitsuko heo rừng, hai người bạn mới mà anh vừa gặp được khi tấn công vào trụ sở. Ngoài ra, Mitsuko chính là mẹ của Uriko. Bà là người chỉ muốn một cuộc sống yên bình và luôn cố gắng che giấu sức mạnh Zoanthropy của mình. Nhưng cũng như Yugo là một nạn nhân gián tiếp với tội ác của lũ Thailand. Khi Uriko bắt đầu có biểu hiện thú hóa thì cô bé đã bị cướp đi khỏi tay Mitsuko bởi bọn cặn bã này. Và kể từ đó, bà không ngừng truy lùng bọn thối tha để cứu con gái. Trong khi Alice thì lại là một nạn nhân của các thí nghiệm giống như Uriko.
Cô cũng bị bắt cóc và trải qua cái thí nghiệm dã man cho đến khi bộc lộ được sức mạnh Zoanthropy của mình. Nhưng Alice đã may mắn hơn khi có thể trốn thoát trước khi bị tẩy não thành con tốt thí vào lũ khốn kiếp. Sau khi được tự do, cô thỏ trắng tuy cực kỳ không muốn nhưng cũng đã hạ quyết tâm quay về giải cứu cho cô bé Uriko tội nghiệp. Cả hai đã xem nhau như chị em khi mà họ còn bị nhốt trong Thailand. Khi quay lại, Mitsuko và Alice tình cờ gặp và quyết định đồng hành cùng nhau để giải cứu Uriko. Cả hai người sau đó đã gặp được bộ đôi sói Yugo và sư tử Gado khi mà Uriko đã mất đi lý trí tấn công luôn cả mẹ và chị mình. Trong tiềm thức của Uriko thì chỉ còn biết đến mệnh lệnh của Thailand và không hối danh là vũ khí mạnh nhất, và cần đến sự hợp sức của cả 4 bán thú nhân mới có thể đánh bại Chimera. Cô bé Uriko ngây thơ cuối cùng đã thoát khỏi việc tẩy não và mừng rỡ lao vào vòng tay của mẹ mình. Hai mẹ con cuối cùng đã đoàn tụ và quay trở về cuộc sống bình thường. Ngoài ra có thêm sự góp mặt của thành viên mới là Alice, hiện đã được bà Mitsuko nhận làm con nuôi. Việc này khiến Uriko rất vui vì giờ đây cô bé và Alice đã thật sự trở thành chị em. Đúng là sau cơn mưa trời lại sáng. Còn về phía Gado, sau khi tranh nói tung trụ sở đầu não của Thailand thì ông bị bắt giam bởi chính quyền về tội khủng bố và phá hoại tài sản. Tuy nhiên, khi họ điều tra và phát hiện cái thí nghiệm vô nhân đạo của Thailand thì Gado được trả tự do. Nhưng hành động này của Gado cũng đã phơi bày sự tồn tại của Zoanthropy bên trong xã hội loài người. Dù đã tự do, nhưng sau khi trải qua chuỗi ngày sát cánh cùng với cha của Yugo, Gado đã nghiện cái cảm giác hưng phấn khi chiến đấu. Dù sao thì bản chất của ông cũng là một hùng sư, nên ông quyết định tham gia vào đội quân chiến đấu ở tiền tuyến. Đó mới là nơi mà ông thuộc về. Chắc hẳn các anh em đang thắc mắc, vậy còn các nhân vật khác, chẳng hạn như thiên tài phẫu thuật Long đã ở đâu trong suốt cuộc chiến này phải không nào? Trước tiên thì hãy nói về quá khứ của Long nhé. Anh xuất thân là con nhà võ và được rèn luyện võ thuật Trung Hoa từ nhỏ. Quá khứ của anh khá bất hạnh khi mẹ và em gái đã qua đời. Có lẽ là do vướng vào xung đột giữa các băng đảng xã hội đen. Đau thương và tức giận trước sự lạnh nhạt của người cha, Long đã bỏ nhà ra đi. Nhưng tài năng võ thuật và sức mạnh Zoanthropy cùng anh hổ không cho phép anh được sống bình phàm. Một tổ chức sát thủ ngầm đã tìm và chiêu mộ anh. Khả năng giết người bằng tay không trong vòng một đốt nhạc khiến Long dễ dàng đứng ở đỉnh cao trong giới sát thủ. Nhưng đột ngột, Long quyết định rửa tay gác kiếm và bỏ đi du ngoạn. Mặc cho tổ chức ngầm đó nhiều lần thuyết phục anh quay về, nhưng anh luôn thẳng thừng từ chối. Điều này khiến cho boss của tổ chức tức giận, xem anh như kẻ phản bội và cho người săn lùng cái mạng của anh. Nhưng dĩ nhiên bọn ruồi mũi này chẳng thể làm gì được Long. Theo thời gian, Long nhận ra anh thường phải chuộc lại cái tội ác của mình. Cho nên, trong một khoảng thời gian ngắn trước khi Thailand bị Yugo và Gado phá hủy, Long cũng đã gia nhập đội và góp sức lật đổ Thailand. Sau đó, Long ẩn cư trong một hang động, đấu tranh nội tâm với con hổ Zoanthropy. Trái ngược với Gado, Long quyết không để nó dụ dỗ để không ai phải khiếp sợ trước sự tồn tại của anh nữa. Ngoài các nhân vật chính diện thì chúng ta cũng có một số nhân vật phản diện đáng nhắc đến. Đó là cáo Hans và chuột chuỗi Bakuriel. Hans thì chỉ là một nhân vật ngoài lệ, là một cậu bé lớn lên ở đầu đường xó chợ. Hans từng có sở thích khát máu quái dị do sức mạnh Zoanthropy dần bộc phát. Sau đó, cậu được Thailand chiêu mộ làm sát thủ với biệt danh là Fox, nhưng trình độ thì khá là nghiệp dư. Do còn quá trẻ trâu nên Hans thường bị cảm xúc lấn át lý trí. Vào một đêm, Hans ngứa tai khi nghe loáng thoáng câu chuyện của một nhóm người đang chém gió bên đường. Chỉ như vậy thôi mà cậu đã biến thân và giết sạch bọn họ. Nhưng sau đó cậu mới ngỡ ngàng nhận ra một trong số đó là mẹ ruột của mình. Cậu nhóc lúc này như hóa điên và cười một mình trong màn đêm. Và đó là lần cuối cùng người ta nhìn thấy Fox. Đúng là quả báo nhãn tiền. Bởi vậy nên ai từng làm sát thủ, nếu không ở ẩn thì cũng chết sớm. Còn một câu chuyện khác tương tự như Fox, sát thủ được mệnh danh rồng đất Bakuriel đã phải nhận lấy cái chết vì quá thèm khát sức mạnh. Cơ thể hắn đã tan chảy thành một vũng nước khi cố gắng hấp thu thêm sức mạnh từ các thí nghiệm của Thailand. Một pha chơi ngu lấy số kinh điển. Tuy nhiên, tên Bakuriel đã âm thầm huấn luyện một tài năng trẻ tuổi để kế thừa hắn trước khi chết. Có khác chăng là khi nhóm Yugo cứu được nhóc này thì cứu cậu vẫn chưa bị tẩy não. Yugo sau đó nhận thằng cu làm đàn em và đặt tên cho nó là Kenji. Cậu bé tận hưởng một cuộc sống yên bình với Yugo sau khi Thailand bị lật đổ. Nhưng một cơn giông tố khác sẽ đến sớm thôi. Và để không bỏ sót một nhân vật nào thì mình cũng sẽ nói luôn về Rex. Nhưng chỉ là làm nền, vì chỉ xuất hiện ở phần 1 của game rồi hoàn toàn mất tích. Lão này muốn Yugo hóa sói để gia nhập đám siết thú của hắn.
Mặc dù Hugo từ chối liên tục, nhưng hắn ta thì cù nhây tới chai mặt, khiến cho Hugo tức nước vỡ bờ chửi thẳng mặt. Sao ông không tự làm đi? Từ đó, Greg giác ngộ lý tưởng cách mạng vì hắn chưa bao giờ nghĩ đến việc này. Hắn liên tục cảm ơn Hugo và từ đó, Greg trở thành siêu sao cho chính rạp xiếc của mình. Có lẽ nhiều anh em cảm thấy cốt truyện game này xa xài và dễ đoán quá. Dù sao thì game cũng ra mắt lâu rồi, và đây chỉ là phần đầu tiên để mở đường cho các sự kiện ở các phần sau nữa. Cho nên đừng quên like và subscribe cho Maximon để đón xem phần sau sớm nhất nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.